Tượng Pháp. Con vô phúc sinh nhầm thời vắng Phật, dấu vết ngài còn lại mấy pho kinh. Nam với Bắc tha hồ mà bất nhất, kinh so kinh ngồi ngẫm lại giật mình. Thầy dạy con dựng chùa to tượng bự, tổ dạy con săn áo độ quần xanh, trộn hai món đời tu con ứ hư, mấy mươi năm còn chưa tỏ ngọn ngành. Ráng gồng mình vùi đầu làm mò sách, mong đời cho là bát lãm quần thư, chữ vừa nghĩa mòn vai đeo ì ạch, tuổi già buồn với hơn nửa đời hư. Rồi non thẳm với rừng sâu than án, mình với mình diệt bích chục năm dư. Cõi ta muội chưa thông tường sâu cạn, ngày xuống đời cũng khoác áo thiền sư. Đời cần gì con dáng chiều món đó, đệ tử nhiều như lá úa mùa thu, một khuya cuối đời trong đèn tự hồ. Gì cũng dư, chỉ thiếu mỗi công phu. Con dạy người biết bỏ tà theo chánh, để riêng con chi cũng cứ miệt mù. Sống như phàm, mong được xem là thánh, gì cũng ôm, chỉ thiếu mỗi lòng tu. Chiều ra suối, nhặt cuội về sám hối, mỗi một viên là một lỗi bình sinh. Đống cuội giờ đã cao hơn đầu gối, mà tội con còn nguyên đống trình hình.